đoàn quân Việt Nam đi. Đó chính là nghi thức thiêng liêng, tôn vinh tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc, bồi đắp của cách mạng của nhân dân Việt Nam. Từ tâm sâu thẳm, chiều chiều lông cực bé nhỏ, thể hiện tình yêu tổ Việt Nam tươi đẹp qua những ca từ hào hùng đầy vũ khí của cả dân tộc Việt Nam. Tự hào biết bao, trời xanh đinh là của chúng ta, núi rừng đinh là của chúng ta, những cánh đồng thương mại, những nải đường bạt ngát, những dòng sông đỏ ngầu phù sa, nước chúng ta của những người chưa bao giờ khuất, những đêm dịu dàng trong biển đất, những buổi ngày xưa dòng nói về cuộc sống thân mình hạnh phúc, thể hiện trên từng lời ca. Đoàn quân Việt Nam đi, sao vàng bước tới, cùng hướng tới tương lai một nước Việt Nam vững bền. Hỏi tung niềm tự hào của chúng đi cả nước, thiếu nhi Thành Huế trên đồi trường tiểu học Trường An tham gia cuộc thi hát quốc ca tại nghề gì đỏ năm 2020. Lời hát vang xa mạnh mẽ, chan hòa với niềm tự hào xúc động, vun đắp tình yêu tổ quốc, tình yêu thành phố Huế xinh đẹp. Chùa Đông Ba, cầu Trường Tiền còn in dấu chân của những ngày xuống đường, hình ảnh cờ đỏ sao vàng tung bay trên những địa danh cầu Trường Tiền, sông Hương, khu Văn Lâu, cùng Thành Huế, biển Thuận An, làm nền cho bài hát càng làm cho chúng em rất đỗi tự hào về truyền thống yêu nước, kiên cường dũng cảm giữ gìn nền độc lập tự do. Bác Hồ và toàn thể dân tộc Việt Nam hằng mong muốn. Thank you.